Chào anh em đã quay trở lại với đại lý xe tải 3S. Cũng như thường lệ thì lịch lên sóng review của mình sẽ là thứ hai và thứ tư và thứ sáu lúc 9 giờ sáng. Và hôm nay mình sẽ review và đánh giá xe tải Isuzu FRR 650 và xe này được đóng thùng mui bạt tiêu chuẩn và gắn bửng nâng đằng sau. Và trong quá trình review đánh giá xe, anh em thấy video mình hay và hữu ích thì cho mình xin một like, chia sẻ. Còn giờ xin mời anh em theo mình để review và đánh giá xe này. Đây là chiếc xe tải Isuzu FRR 650 và mình sẽ bắt đầu review về ngoại thất của xe này cho anh em quan sát. Và thưa anh em, đây là cụm đèn pha của xe, và đây là đèn sương mù, và đây là đèn tín hiệu, và đây là đèn tín hiệu và đèn xi nhan. Còn đây là gương chiếu hậu, và đây là gương cầu lồi, và đây là cũng gương cầu lồi. Về phía trước cabin thì gồm có 2 cần gạt nước và 2 tay nắm, và đây là mặt găng của xe. Còn đây là chữ Isuzu và đây chữ FRR 650, và bên này cũng gồm có gương. Và trên cánh cửa thì có tay nắm. Về trong cabin của xe này thì số ghế ngồi thì gồm 3 chỗ và được trang bị dây an toàn và ghế là giả da. Còn kính của xe này thì được chỉnh bằng điện. Đây là 2 nút chỉnh kính, và đây là tay nắm mở cửa của xe và chốt cửa trong. Và đây là chân Amiga hay chân côn, và trong này là chân thắng hay chân phanh, và trong này là chân ga. Còn đây là nút tín hiệu đèn, và đây là điều khiển đèn. Còn đây là vô lăng của xe, gồm có ken ở giữa và chữ Isuzu, và đây là màn hình táp lô, hiển thị công tơ mét và vòng tua và kim xăng. Còn đây là điều khiển ở trung tâm, gồm điều khiển máy lạnh và radio và quạt gió và tín hiệu đèn. Và đây là cần số, gồm 6 số tiến và 1 số lùi, và đây là thắng tay hay phanh tay, và đây là hốc chứa đồ. Còn trên chân thì gồm có 2 hốc chứa đồ 2 bên và 1 đèn chân và 1 gương chiếu hậu. Về dàn đà của thùng xe này, đà dọc là U120 và đà ngang là U80, và ở trụ là đà đôi, và liên kết đà là V4 dày 4 ly, và lót đà là cao su, và xài đĩa là 420, và bát chống xô là sử dụng U80 và bát bò lon. Đây em quan sát dàn đà nhé. Em thấy chưa? Và đây là cái thùng đồ của máy bơm của bửng nâng. Lúc mình sẽ cho anh em quan sát. Còn bao đà của thùng xe này là thép dày 2,5 ly đến 3 ly, chấn hình chữ C, và được sơn phủ màu trắng, và cánh én cũng là thép dày 2,5 ly đến 3 ly. Và mỗi bên hông được gắn 3 đèn hông màu vàng để làm đèn tín hiệu. Còn cản hông của xe này sử dụng thép mạ kẽm, được sơn phủ màu vàng và màu đen. Cây ngang và cây đứng sử dụng hộp 30x60. Còn đây là rè chắn bùn inox dày 1 ly, chắn định hình và chắn bùn cao su. Và đây là cản sau, sử dụng hộp 40x80, sơn màu vàng và màu đen. Bửng hông là sử dụng hộp 40x80 thép mạ kẽm, sơn phủ màu trắng, và cái ngang cái đứng ở trong là sử dụng hộp 20x40 và 20x20 làm cái đứng, và vách ngoài là inox và vách trong là tôn lạnh. Còn mỗi bửng hông được gắn 4 bản lề và được hàn, mỗi hàn là mỗi hàn tích, hàn đều, và mỗi bửng sẽ được bắt 2 cục cao su để đỡ bửng mỗi khi mở bửng ra để tránh va đập.
Và bửng thì được gắn móc bạc để cột bạc. Và khóa tôm là khóa tôm thép loại lớn, và bắt cong và bắt cong loại lớn được sơn phủ màu trắng. Còn đằng sau thùng là được gắn bửng nâng được sơn phủ màu đỏ. Và với bửng nâng này với sức nâng là 1000 kg, và bên trong bửng nâng là gắn hai cánh cửa mở ra hai bên, và mỗi cánh cửa được gắn hai bản lề. Em quan sát bửng hông nhé, và số bản lề này. Và đây là bửng sau là bửng nâng. Và đây là bắt cong khóa tôm. Còn trụ của thùng xe này, trụ đầu là trụ cuối là U100, và cây áp sát trụ sau là thép dày 6 ly đến 8 ly, chấn định hình làm khuôn bao bửng nâng. Và trụ giữa là sử dụng U đúc U102, và ốp trụ dưới và ốp trụ trên là thép dày 2 ly đến 2 ly rưỡi. Còn về khung xương của thùng xe này, phần mặt tiền sử dụng hộp 40 x 40, và khung xương ở ngang ở trên bửng sát bửng là sử dụng hộp 40 x 80, và cái ngang trên cùng và cái đứng là sử dụng hộp 40 x 40, và cái ngang ở giữa là sử dụng hộp 20 x 40 thép mạ kẽm. Anh em quan sát. Còn keo của xe này là keo phi 27 dày ly 4. Còn sàn của xe này là sàn inox dày ly rưỡi, chấn dập sóng và cúp mí dọc biên. Em quan sát sóng vuông nha anh em. Và vách trong là tốn lạnh, anh em quan sát. Và đây cửa là tốn lạnh, và cái ngang ở trên cửa là sử dụng hộp 40 x 80 thép, và sử dụng hai khóa tôm và hai đầu để khóa lại chứ không hàn chết. Đây anh em quan sát nhé. Ok, giờ mình sẽ review về cách sử dụng nút. Cái này là cho lên, và nút bên dưới này là cho xuống. Đó, anh em thấy chưa? Sử dụng khá dễ dàng. Và sức nâng của bửng này là 1000 kg nha anh em. Vâng, thưa anh em, video của mình làm về xe tải Isuzu
FR 650 đóng thùng nguyên bản tiêu chuẩn và gắn bảng nâng đằng sau thì được kết thúc ở đây trong quá trình review và đánh giá xe. Anh em thấy video mình hay và hữu ích thì cho mình xin một like và chia sẻ. Còn anh em là chưa đăng ký kênh nhớ ấn đăng ký kênh ủng hộ mình. Còn giờ xin chào tạm biệt anh em, hẹn anh em ở những video tiếp theo. Bye bye.